khi em thoáng qua đời tôi, là bao lần trời dâng bão về. Khi em thoáng qua đời tôi, làm tơi bời nghìn thu lá vàng. Khi em khóc sâu hồn tôi, dòng nhạc tình nhiều khi giã rời. Mười năm xa quê, chờ tôi mới về Tây Đô. Dừng chân nơi đây, bên bờ Mỹ Thuận một nhà ngươi 8 triệu bí truyền, dạ. Gọi là dê bát bửu. À. Anh nè. Con rùi. Xin lỗi. Con rùi. Dương Vinh, mình có kêu cái gì ăn không Dương Vinh? Có chứ. Ta sẽ kêu một món đặc biệt. Món gì ạ? Ngọc Dương hầm tương. Dạ có gì ạ? Mình nghèo xa xôi, một lòng bên nhau như chim liên cánh, như gió yêu mây thầm mong với trời, không nỡ chia lìa cho mình được xa duyên. Em lên đồi cỏ hoa ngập lối, em lên đồi hẹn với bình minh. Đồi em có im im ngủ yên yên, mong ước rất hiền. Giọt sương đêm còn chính nguyên. Trong lòng chuyện hôm qua ta xem như không đã đi qua rồi, mà nhân gian này cho ta quá tay điên cuồng. Đừng vì phút bạc lòng vết thương này
cơn mưa thu trôi đi bao nỗi đau tâm hồn, chờ mong ai đi qua đây xóa bao nợ đời để lòng thấy nhẹ nhàng. Người đi là hết thế thôi, đậm hương tìm bóng cố nhân mất thời, sớm mây tàn đi về cuối trời. Thời em với anh yêu nhau mộng mơ, nhạc tương tư say đắm hương tình nhà thơ. Từ đó tháng riêng hoa tình nở vàng bên đời thế gian. Ngày mai em về cô thì bỏ lại riêng tôi, ngồi ôm kỷ niệm một thời hai đứa đông. Chia cách đôi nơi là hạnh phúc dạ dày. Người ơi, từ áo là cho áo vàng còn có được áo vàng rồi, rồi gặng cha rồi mẹ à, rằng áo là quá cầu, rằng áo là quá cầu, hai xu ba chục đàn bà đúng mua về xé nhỏ cho gà nó ăn. Hay quá, hay quá, trời ơi, hay quá tuyệt vời. Chị đây dáng đẹp thanh cao, cá chép làm sao sánh được với cá mè. Đấy, cá mè thì mắc cá mè hả? Em mà còn sắc lái á, anh đập què hai chân nó nha. Đập đi, đập đi, đập cho nó cá đi. Sao trong đời còn nhiều bao tô, đã cuốn cơn mơ từng đêm mất ôm. Mỗi lần nhìn bầu trời đêm tối, bao ánh sao đêm giờ đây bỗng đi về đâu? Nước mắt rơi trên đôi môi thật là mặn nồng, mà ngỡ như quanh ta cơn mưa ngập tràn cuộc đời. Giờ trắng tay bên ta còn lại gì? Ta còn lại gì khóc cho sao vơi? Hãy khóc đi, khóc đi, khóc đi. Lầu ông hoàng đó thuở nào chân hàng mặc tư đã qua, ánh trăng treo nghiêng nghiêng bờ cát dài thêm quãng dần, tiếng chim kêu đau thương như nức nở dưới trời sương, lá rơi rơi đâu đây sao cứ ngờ bước chân người tìm về nửa đêm buồn. Mong cầm ơi trắng khèn vẫn còn nguyên vẹn đó, lâu ông hoàng còn nằm yên trên bãi gió chúa nguyện hồ xưa, trăm năm không dời đổi mà người yêu xưa nay dời với phương nào. Chiều nay dừng chân quán bên sóng mưa tầm tã,
Điện Nhớ Entertainment hân hạnh giới thiệu các CD, DVD karaoke đã phát hành. CD Đời Còn Cô Đơn với các tiếng hát ngọt ngào giai điệu quê hương. Trường Vũ Phi Nhung, Hạ Vi Tuấn Vũ, Hoàng Lan Quỳnh Dung sẽ đưa quý vị trở lại với quê hương qua những bản tình ca đầy kỷ niệm. Kỷ niệm học trò, kỷ niệm của quê xưa và kỷ niệm của những cuộc tình chưa trọn. Em hỏi tôi, Phiến đã có tình yêu không? CD Phiến Đá Sầu với 10 bản tình ca chọn lọc. Qua tiếng hát hàng đầu của những người yêu nhạc tình ca hiện nay, nam ca sĩ trẻ Quang Dũng. Chuyên chở những tình khúc bất hủ của những nhạc sĩ lừng danh nhất Việt Nam. Trầm Tử Thiên, Lam Phương, Ngô Thụy Miên, Hoàng Dương, Cung Tiến, Nguyễn Trung Cang, Lê Quyên Phương, Từ Công Phụng. Đặc biệt qua ca khúc Phiến Đá Sầu của nữ nhạc sĩ Diệu Hương. Quang Dũng đã vững vàng bước chân vào làng nghệ thuật Việt Nam hải ngoại với một giọng ca trầm ấm trữ tình, một nhân dáng dễ nhìn đầy quyến rũ. Chúc phước bà con dạng đều như ý, thịnh vượng an khang hạnh phúc giàu sang bền vững tiếp nối chuyện luân hoài. CD Tân Cổ Duyên Nợ Bất Ngờ với đôi nghệ sĩ Linh Tuấn Thanh Huyền sẽ đưa quý vị ngược dòng thời gian về nghe lại những tình điệu quê hương qua những bài ca vọng cổ miền Nam mang mát sầu như câu thơ Lục Bát. Đi xa vẫn nhớ quê nhà, nhớ câu vọng cổ mẹ già yêu thương. Mẹ già như chuối ba hương, như câu vọng cổ tha phương mãi còn. Xin chúc toàn thể quý vị có mặt ở đây, chúng ta không còn cực khổ. Hay. Đi buôn đi bán rồi chứ không có lộn. Đúng rồi. Nghệ sĩ đi hát sẽ được nhiều show. Trời ơi. Trai gái lớn lên ai cũng có bồ. Đã ngang. Túi lúc nào cũng có tiền vô. Ừ. Vậy mà hai tay để không sống dỗ. CD 2 Collection 1 sẽ mang đến cho quý vị những tiếng cười vui thoải mái để xóa tan những nhọc nhằn căng thẳng nơi quê người xứ lạ. Với hầu hết các danh hài tên tuổi đang được khoái nhất hiện nay như Quang Minh, Hồng Đào, Văn Trung, Bảo Hiền, hợp cùng các cây cười trẻ độc quyền của trung tâm biển nhớ như Khánh Nam, Vũ Thanh, Huy Hùng, Lê Cường. DVD 2 Collection 1 cùng với những danh hài đang được khoái nhất hiện nay như Chí Tài, Trang Thanh Lan, Hồng Đào, Quang Minh, Văn Trung, Kim Ngọc, Bảo Trung, Tấn Hoàng, Bảo Hiền, Đoan Thi, Quốc Tuấn. Quý vị sẽ cười nghiêng ngửa qua những vở hài kịch vui tươi đầy ý nhị. Đặc biệt với phần thâu live trực tiếp qua những hình ảnh quê hương đầy gợi nhớ, gợi thương. DVD 2 Collection 1 ước mong mang tiếng cười đến cho muôn người, muôn nhà Việt Nam tha phương nơi hải ngoại. Cuộc tình thứ nhất em đã cho trao về anh, tình yêu đầu tiên. CD Xin Đừng Quên Tôi với những giọng ca trẻ đang được ái mộ nhất hiện nay. Thanh Hà, Đàm Vĩnh Hưng, Nguyên Khang, Quang Dũng, Hạ Vi, Huy Vũ, Quỳnh Giao, Thu Minh chắc chắn sẽ mang đến cho quý vị những giây phút thoải mái qua các ca khúc trẻ trung sinh động. Cộng với kỹ thuật hòa âm hiện đại đầy sáng tạo của những nhạc sĩ trẻ tài ba nhất. DVD karaoke Điện Nhớ Một Đời Còn Cô Đơn với 20 bản tình ca chọn lọc, hầu hết được trích ra từ cuốn video Biển Nhớ Một tuyển chọn MC, gồm những giọng ca trẻ đang được khán thính giả bốn phương mến mộ. Bên cạnh những người mẫu xinh đẹp nhất Việt Nam, nhiều hình ảnh quê hương yêu dấu, âm thanh tuyệt hảo, bài hát dễ ca, bài ca dễ nhớ. Xin quý vị đừng quên mua đầy đủ các sản phẩm nghệ thuật của trung tâm Biển Nhớ. Mọi chi tiết thắc mắc hoặc các ý kiến đóng góp xây dựng, tham gia kịch bản, sáng tác mới cùng các giọng ca trẻ, xin quý vị vui lòng liên lạc về Biển Nhớ Entertainment, 14541 Busha Street, Westminster, Cali 92683, điện thoại 714-210-1780, 714-210-1780 hoặc 714-936-2803, 714-936-2803. Cũng được trích ra từ video Biển Nhớ 2, tuyển chọn nghệ sĩ. Điện Nhớ Entertainment trân trọng giới thiệu các sản phẩm CD, DVD, karaoke sắp phát hành. CD Yêu Làm Chi với các ca khúc Yêu Làm Chi, Vầng Trăng Đơn Chiếc, Em Ơi Hà Nội Phố, Huế Và Nỗi Nhớ, Vì Đó Là Em, Lý Cô Sáu Trà Vinh, Yêu Lầm, Chị Và Em, liên khúc Cô Bé Kính Cận, Gửi Người Yêu Xưa. CD Mưa Tình với các giọng hát Ý Lan, Thanh Hà, Nguyên Khang, Quang Dũng, Diễm Liên, Nini, Jimmy, JC Nguyễn, Tố Loan, Đàm Vĩnh Hưng, nhóm D&D. Qua các ca khúc top hit đang được thịnh hành nhất hiện nay như Điệp Khúc Samba, Đi Tìm Tình Yêu, Trái Tim Ăn Năn, Cơn Mưa Hạ, Người Tình Trốn Nơi Xa, Biển Nhớ, Tiễn Đưa, Trái Tim Tội Lỗi, Mưa Tình, Lệ Buồn Tiễn Đưa. CD Tình Lỡ Cách Xa với hai tiếng hát Trường Vũ, Mỹ Linh. Qua những ca khúc đông đầy tình tự quê hương, lần đầu tiên nam ca sĩ Trường Vũ gặp nữ ca sĩ Mỹ Linh, tiếng hát đến từ kinh thành tráng lệ Paris. CD Thanh Hà, Quang Dũng, Biển Nhớ, Xin Còn Gọi Tên Nhau. Một kết hợp tuyệt vời hai tiếng hát trẻ Quang Dũng, Thanh Hà
lần đầu tiên qua bài ca tuyệt diệu Điện Nhớ, một liên khúc trữ tình với hai dòng nhạc Trịnh Công Sơn, Trường Sa. Bên cạnh những tình khúc để đời của Đoàn Chuẩn, Từ Linh, Phạm Duy, Văn Phụng, Lê Hoàng Long, Ngô Thụy Miên, Quốc Dũng như Lá Đổ Muôn Chiều, Nha Trang Ngày Về, Tình Gợi Giấc Mơ Xưa, Một Trời Lãng Quên, Trái Tim Tội Lỗi, đặc biệt với ca khúc Trái Tim Ăn Năn thật ngậm ngùi qua tiếng ca đầy nức nở của nữ ca sĩ Thanh Hà. CD Quỳnh Dung, CD Quỳnh Dung, Chị Và Em, qua 10 ca khúc dễ thương với tiếng hát của nữ ca sĩ Quỳnh Dung. Tiếng hát buồn như tiếng vạc miền Nam, Người Đã Sang Sông, Ru Chưa Hết Nữa Câu Hò, Lưu Bút Ngày Xanh, Hoa Tím Đợi Chờ, Áo Trắng Ngày Vu Quy, Tự Tình Chim Sáo, Bài Ca Giao Cho Em, Cho Tất Cả Những Ai Còn Lưu Luyến Quê Hương. CD Đi Tìm Tình Yêu với Diễm Liên và nhóm D&D, một thể nghiệm trong việc kết hợp các giọng ca lạ qua liên khúc Đi Tìm Tình Yêu, Tâm Hồn Sao Động, Dại Khờ, Nay Người Chốn Nào. Liên khúc Đi Tìm Tình Yêu cũng đã được Trung Tâm Điện Nhớ chọn làm bài hát mở đầu cho cuốn video số 2 lần này. Một sự chuyển mình khẳng định tài năng của nhóm Tam Ca Nam D&D qua các ca khúc đang được giới trẻ mong đợi nhất. Lần đầu tiên đến với Điện Nhớ Entertainment, nữ ca sĩ Diễm Liên đã gây được nhiều chú ý qua hai ca khúc Đi Tìm Tình Yêu và điệp khúc Samba. CD Tân Cổ trích đoạn cải lương Con Gái Chị Hằng với Hương Lan, Phi Nhung, Hương Huyền, Tuấn Châu, Phượng Liên, Minh Phụng, qua các trích đoạn cải lương nói về tình mẫu tử của hai cố soạn giả Hà Triều, Hoa Phượng. Con Gái Chị Hằng, một trích đoạn cải lương tâm lý xã hội đầy nước mắt, cuộc gặp gỡ đầy lý thú với hai tiếng hát quê hương mà lần đầu diễn ca chung trong một trích đoạn cải lương. Ngoài Hương Lan, Phi Nhung còn có Phượng Liên, Minh Phụng qua các bài ca tân cổ nổi tiếng như Lá Trầu Xanh, Chuyến Đi Về Sáng, Cây Sầu Đâu Quê Mẹ, hợp cùng các tiếng đàn của Văn Hoàng, Hoàng Nam, Bích Thuận và Hoàng Nghĩa.